Xin chào các bạn đã trở lại kênh Từ điển Samdic. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nằm ở trung tâm khu vực Đông Nam Á. Phía Bắc giáp Trung Quốc, phía Tây giáp Lào, Campuchia, phía Đông Nam trông ra Biển Đông. Căn cứ vào kết quả của quá trình phân giới cắm mốc trên đất liền giữa Việt Nam với các nước láng giềng, đồng thời căn cứ vào thực tế, Việt Nam được xác định là có 6 điểm cực, trong đó 4 điểm trên đất liền. Trong 4 điểm trên đất liền, có điểm cực Bắc tại Lũng Cú, tỉnh Hà Giang và điểm cực Tây tại bản Tá Miếu, tỉnh Điện Biên. Điểm cực Nam tại đất mũi Cà Mau và điểm cực Đông tại mũi Đôi, tỉnh Khánh Hòa, giáp biển. Tuy nhiên, cho đến nay nhà nước chưa công bố chính thức thông tin chi tiết về các điểm cực trên đất liền Việt Nam, nên nhiều người còn hiểu sai hoặc chưa thực sự biết chính xác về vị trí các điểm cực. Ngay cả các sách giáo khoa, tài liệu tuyên truyền, quảng bá cũng vậy. Trong video này, Từ điển Samdic xin giới thiệu về 4 điểm cực trên đất liền của Việt Nam để các bạn cùng biết nhé. Trước hết chúng ta hiểu thế nào về các điểm cực và việc xác định chúng dựa theo nguyên tắc nào. Các điểm cực trị theo tọa độ địa lý, gọi tắt là điểm cực, là các địa điểm có tọa độ xa nhất về phía Bắc, phía Nam, phía Đông và phía Tây khi so với bất kỳ vị trí nào khác trên lãnh thổ quốc gia. Điểm cực trị còn bao gồm vị trí có độ cao lớn nhất và vị trí có độ cao thấp nhất. Sau đây là vị trí chi tiết của 4 điểm cực trên đất liền Việt Nam. Điểm cực Tây. Trong 4 điểm cực trên đất liền của Việt Nam, có lẽ chỉ có điểm cực Tây là mọi người biết đến nhiều nhất và chính xác nhất. Điểm cực Tây của Việt Nam chính là vị trí cột mốc tại giao điểm đường biên giới ba nước Việt Nam, Lào và Trung Quốc. Đây cũng là điểm khởi đầu đường biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc tính theo hướng chung từ Tây sang Đông. Trên tuyến biên giới trên đất liền Việt Nam Trung Quốc có tổng số 1971 cột mốc, trong đó có một mốc 3 Việt Nam Trung Quốc Lào và là mốc số 0, 1548 cột mốc chính, 422 cột mốc phụ. Cột mốc ngã ba biên giới được gọi với nhiều tên khác nhau như mốc A Ba Trải, mốc ngã ba biên giới, mốc Ba Biên, mốc số 0 hoặc mốc không số. Trong video này tôi gọi là mốc số 0. Vị trí cột mốc nằm trên đỉnh núi Khoan La Sang, độ cao 1866,23 m so với mực nước biển, thuộc địa bàn bản Tá Miếu, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Tá Miếu có nghĩa là cái miếu to. Cột mốc số 0 này cách trung tâm huyện lỵ Mường Nhé khoảng 50 km, cách thành phố Điện Biên Phủ khoảng 250 km. Còn A Ba Trải trong tiếng Hà Nhì có nghĩa là vùng đất rộng, lớn, bằng phẳng. Cột mốc số 0 do ba nước Việt Nam, Lào và Trung Quốc xây dựng và hoàn thành vào ngày 5 tháng 7 năm 2005. Toàn bộ cột mốc được làm bằng đá hoa cương, dựng trên bệ hình lục giác. Ngoài cùng là khối vuông có kích thước 5m x 5m. Cột mốc cao 2m với 3 mặt quay về hướng của ba nước. Trên mỗi mặt được khắc tên nước bằng tiếng quốc ngữ và gắn quốc huy của từng quốc gia gồm Việt Nam, Trung Quốc, Lào. Điểm cực Tây của Việt Nam giáp với khu 11, huyện Nhót Ao, tỉnh Phong Sa Lì của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Phía Bắc giáp thị trấn Khúc Thủy, huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam thuộc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Khu vực này được mệnh danh là một con gà gáy, cả ba nước đều nghe thấy. Trước năm 2011, điểm cực Tây thuộc địa phận bản A Pa Chải. Khi bản Tá Miếu được lập mới, tách ra từ A Pa Chải, thì điểm mốc ngã ba biên giới cực Tây thuộc địa phận bản Tá Miếu, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Tên gọi mốc ngã ba biên giới A Pa Chải vẫn thường được mọi người quen gọi. Và khi giới thiệu về mốc số 0 nói trên, đây cũng là một điểm du lịch hấp dẫn. Theo quy định và để đảm bảo an toàn, mọi người dân khi muốn đến mốc giới số 0 và các mốc giới khác đều phải thông qua lực lượng bộ đội biên phòng. Điểm cực Tây, mốc giới ba nước đang được ba chính phủ Việt Nam, Lào, Trung Quốc xem xét, thực hiện mở rộng, xây dựng thành điểm du lịch chung của ba nước. Khác với điểm cực Tây, điểm cực Bắc của Việt Nam không phải là vị trí được cắm mốc biên giới. Tất nhiên, điểm này cũng nằm trên đường biên giới, gọi chính xác là đường biên giới nước. Có nghĩa là đường biên giới đi theo yếu tố địa lý là nước, theo đúng thuật ngữ tại Nghị định thư về biên giới. Ở đây là dòng sông Nho Quế.
tháng 4 năm 2016, Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Văn đã xây dựng công trình cực Bắc Tổ quốc thuộc khu vực Tò Mông, thôn Cảng Tằng, xã Lũng Cú, cách cột cờ Lũng Cú ở phía nam khoảng 2,5 km theo đường chim bay. Từ lầu Vọng Cảnh có thể nhìn xuống dòng sông Nho Quế. Tháng 8 năm 2018, công trình hoàn thành và đặt bảng ghi chữ điểm cực Bắc Lũng Cú Đồng Văn, đặt bia đá khắc chữ Lũng Cú 23 độ 22 phút 59 giây vĩ độ Bắc, 105 độ 19 phút 21 giây kinh độ Đông. Điều này khiến nhiều người nhầm tưởng đó là cực Bắc thực sự. Chính vì điều này, thiết nghĩ các ngành chức năng của tỉnh Hà Giang cần xác định có hình thức định danh, định vị chính xác điểm cực Bắc ở dưới khu vực bờ sông Nho Quế để khách du lịch không bị hiểu nhầm và cũng tạo thêm tuyến mới cho du lịch Hà Giang. Thực tế, điểm cực Bắc của Việt Nam nằm trong khoảng từ cột mốc 428 và cột mốc 429. Cột mốc 428 là cột mốc có vĩ độ lớn nhất trên đường biên giới Việt Nam Trung Quốc. Tại điểm cực Bắc cũng là nơi dòng sông Nho Quế chảy từ Trung Quốc đổ vào Việt Nam, từ đó chảy qua huyện Mèo Vạc tỉnh Hà Giang sang tỉnh Cao Bằng. Mốc 428 nằm cách điểm cực Bắc trên dòng sông Nho Quế khoảng 1,8 km theo đường chim bay, thuộc địa phận thôn Xéo Lủng. Vị trí chính xác của cực Bắc nằm tại trung tuyến dòng chảy chính của sông Nho Quế, phía Trung Quốc gọi là sông Pu Mei He, và được xác định là đường biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc. Điểm cực Bắc này thuộc địa phận thôn Xéo Lủng, xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Phía bên kia bờ sông là thôn Mê Do thuộc thị trấn Mộc Ương, huyện Phú Ninh, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Điểm cực Bắc này cách cột cờ Lũng Cú khoảng 3,3 km theo đường chim bay. Khoảng cách từ công trình cực Bắc của Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Văn tới điểm cực Bắc khoảng 1 km theo đường chim bay hướng về phía Bắc, và phải mất 2 tiếng đồng hồ để đi tới đó, do phải đi theo đường mòn qua các ruộng nương và luồn rừng dọc theo bờ sông Nho Quế. Lũng Cú là nơi sinh sống của các đồng bào dân tộc Mông, Tày, Lô Lô, Giấy, Hoa, Pu Péo vân vân. Theo cách gọi của đồng bào Mông, Lũng Cú là Lũng Ngô. Theo tiếng Mông, Cú có nghĩa là ngô, còn người Lô Lô gọi Lũng Cú là Long Cư. Tại Lũng Cú còn có một cột cờ quốc gia với lá cờ rộng 54 m², đại diện cho tinh thần đoàn kết của 54 dân tộc anh em tại Việt Nam, được xây dựng trên đỉnh núi Rồng từ nhiều năm trước, trên độ cao 1468,73 m so với mực nước biển. Điểm cực Đông. Nhiều người nói rằng điểm cực Đông là mũi điện nằm ở Phú Yên, nơi có ngọn hải đăng Đại Lánh. Quả thực, tại mũi điện đúng là có một bảng ghi nơi đón ánh bình minh trên đất liền Việt Nam. Nhưng nếu so sánh về giá trị kinh độ địa lý thì tọa độ của mũi Đôi nằm về hướng đông nhiều hơn là mũi điện. Điểm cực Đông trên đất liền của Việt Nam tại mũi Đôi trên bán đảo Hòn Gốm thuộc địa phận xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, nằm trong khu vực danh thắng quốc gia mũi Đôi Hòn Đầu, được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận năm 2005. Cuối năm 2017, tỉnh Khánh Hòa chính thức đánh dấu điểm cực Đông trên đất liền bằng một chóp đá hoa cương hình tam giác đều tại một khối đá khá lớn. Ở ba cạnh hình chóp đều khắc hàng chữ màu vàng: mũi Đôi, hòn đầu. Điểm cực Đông trên đất liền, tọa độ 12 độ 39 phút 00 giây vĩ độ Bắc, 109 độ 28 phút 00 giây kinh độ Đông. Muốn đến điểm đánh dấu cực Đông phải vượt qua được những tảng đá lớn nằm san sát và chồng lên nhau, đôi khi có những vách treo leo khá nguy hiểm. Thử thách cuối cùng trước khi chạm tay vào được chóp inox là bám vào dây thừng để trèo lên tảng đá cao khoảng 7 mét. Đây cũng hẳn là điều khó khăn với nhiều người, và tất nhiên phải có dây bảo hộ sẽ giúp bạn leo lên một cách dễ dàng và an toàn hơn. Điểm cực Nam. Cực Nam trên đất liền của Việt Nam nằm ở xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, cách thành phố Cà Mau khoảng 108 km theo đường bộ. Hiện nay, tại mũi Cà Mau có 2 vị trí mà hầu hết mọi người đều lầm tưởng đó là cực Nam của phần đất liền Việt Nam. Điểm thứ nhất là vị trí biểu tượng con tàu có dòng chữ mũi Cà Mau 8 độ 37 phút 30 giây vĩ độ Bắc, 104 độ 43 phút kinh độ Đông. Điểm thứ hai là nơi có cột mốc GPS 0001
có hình ngôi sao 6 cánh trong công viên văn hóa du lịch Mũi Cà Mau. Tuy nhiên, hai điểm này đều không phải là vị trí chính xác của cực Nam. Trong đó, con tàu là vị trí mang tính biểu tượng. Mốc tọa độ GPS 0001 là một điểm gốc trong một mạng lưới đo đạc do Tổng cục Địa chính, nay là Bộ Tài nguyên và Môi trường, xây dựng tháng 1 năm 1995 và được ngành du lịch đầu tư xây dựng thành điểm tham quan từ khoảng những năm 2000 và được cải tạo nâng cấp hiện nay từ năm 2012. Các hướng dẫn viên du lịch cũng không hiểu rõ điều này nên thường giới thiệu vị trí biểu tượng con tàu là cực Nam. Có lúc lại giới thiệu vị trí mốc tọa độ GPS là cực Nam. Tuy nhiên, để xác định chính xác điểm cực Nam của Tổ quốc phải dựa trên nguyên tắc, đó là vị trí nằm tại mép nước biển trung bình và có giá trị vĩ độ nhỏ nhất của phần đất liền lãnh thổ Việt Nam. Quan sát trên bản đồ có thể thấy rằng Mũi Cà Mau nằm ở vị trí chếch về phía tây nam thuộc bán đảo Cà Mau. Từ đây, bờ biển tiếp tục chảy xuống hướng đông nam đến bãi Khai Long trước khi rẽ lên hướng đông bắc. Nếu dựa vào quan sát trên bản đồ thì có thể xác định điểm cực Nam nằm ở vị trí mũi đất giáp biển thuộc vùng đất bãi Khai Long. Vùng biển tại vị trí nói trên cũng là nơi giao thoa giữa biển phía Tây và biển Đông. Tuy nhiên, bãi biển khu vực cực Nam có sự bồi lở liên tục nên có những thay đổi khá nhanh. Thực tế, bãi Khai Long tại khu du lịch Lý Thanh Long những năm trước đã phải chịu cảnh biển xâm thực, gây xói lở nặng nề, có thể bị lấn sâu vào đất liền tới 300 mét. Nhưng thời gian gần đây, bãi cát này đã quay đầu trở nên bồi lấn. Cũng vì lẽ đó, vị trí cực Nam của đất nước không cố định mà cũng thay đổi theo sự thay đổi của bờ biển khu vực này. Hy vọng rằng với những thông tin trong video này, các bạn đã biết chính xác về vị trí 4 điểm cực của phần đất liền lãnh thổ Việt Nam. Qua đó, càng thấy thêm yêu Tổ quốc của chúng ta. Với những ai mong muốn chinh phục 4 đỉnh, 1 cực, 1 ngã ba, cũng biết rõ thêm vị trí chính xác để chuẩn bị cho cuộc hành trình của mình được chu đáo an toàn. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy bấm like, chia sẻ cho nhiều người khác cùng xem. Nếu chưa đăng ký, hãy đăng ký kênh và đặt chuông thông báo để là người sớm nhất xem video mới nhé. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.